Và hôm nay chị đang cầm trên tay một quyển sách về một ngôi nhà búp bê rất là dễ thương luôn nè. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tham quan ngôi nhà đơn giản này nha. Và các em thấy đó, đây là một quyển sách với ngôi nhà được thiết kế theo kiểu phong cách tối giản nhất có thể nè. Và bây giờ chị sẽ bắt đầu chơi búp bê cho các em cùng xem nha. Một cô nàng búp bê với mái tóc đen rất là xinh xắn nè. Sau khi thức dậy, chị sẽ cho búp bê đi tắm rửa sạch sẽ nè, làm vệ sinh cá nhân nha. Rồi sẽ qua bên phòng thay đồ, lựa một bộ đồ thật là dễ thương để mặc nè. Tiếp theo sẽ là một bữa ăn sáng thật là ngon miệng. Rồi búp bê sẽ ra ngoài cái chợ nhé. Và ở bên ngoài rất là lạnh cho nên chị sẽ cho búp bê mặc thêm chiếc áo ấm này để đi ra ngoài nha. Đã quét dọn xong xuôi hết trước và sau nhà rồi, bây giờ búp bê sẽ trở về trong ngôi nhà và thay một bộ đồ để đi ra ngoài đường có công việc nhé. Chị thấy rằng bộ đồ này là hợp nhất cho công việc của ngày hôm nay rồi. Búp bê sẽ mang theo đôi guốc này nhé. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi ra ngoài đường thôi nè. Các em thấy quyển sách này như thế nào? Hãy bình luận ngay bên dưới cho chị biết với nha. Và bây giờ chính là lúc chị hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách này rồi nè. Đầu tiên chúng ta sẽ in những cái trang này ra nè. Các em có thể bấm dừng video lại để vẽ theo, hoặc là các em có thể làm giống như chị nè. Chị sẽ vẽ bằng trên máy tính của mình, sau đó và chị in ra nè. Sau khi đã in ra đầy đủ những bức tranh rồi, chúng ta sẽ bắt đầu dùng kéo để cắt tất cả những cái tranh này ra nha. Và đây là thành quả sau khi chị đã cắt xong. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với những bước quan trọng nha. Chúng ta sẽ lựa tất cả các đồ dùng của hai căn phòng này trước nè. Sau đó sẽ sử dụng băng keo trong để dán hai trang này lại với nhau.
dùng còn lại chúng ta sẽ sử dụng băng keo hai mặt nè và dán ở mặt đằng sau nha. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong hai trang phòng ngủ và nhà vệ sinh rồi đúng không nè? Và bây giờ chúng ta sẽ qua trang tiếp theo. Các em cũng sẽ làm tương tự như các bước giống như vừa rồi đối với hai trang này nhé. Thì các em đã đủ 3 trang giống như của chị rồi đúng không nè? Và tiếp theo là các em sẽ sử dụng hồ khô hoặc là hồ nước để dán những trang này lại với nhau nha. Cuối cùng của chúng ta chính là dán những trang bìa ở mặt trước và mặt sau của trang sách này nha. Vậy là ngôi nhà đã được hoàn thành rồi nè. Một quyển sách với một ngôi nhà màu hồng rất là dễ thương và đơn giản đúng không nè? Và các em ơi, nếu các em thích chị làm quyển sách gì thì hãy bình luận ngay bên dưới video và gợi ý cho chị biết với nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nha.